Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết tại sao cộng đồng fan xứ Trung lại nói La Phong là phản diện mạnh nhất lịch sử hoạt hình 3D Trung Quốc hay không? Một đao chém 10 vạn bất hủ chỉ là món khai vị. Xem xong những hành vi của hắn ở giai đoạn sau, bạn mới biết được danh xưng vũ trụ ác bá không phải là hư danh. Đầu tiên, tại Lôi Đình Đại Lục, hắn cướp đoạt huyết lạc tinh kim, một thân phận của kẻ xâm lược không hơn không kém. Ai có là hắn cướp của người đó. Sau khi dung hợp huyết lạc tinh kim, toàn thân hiện lên hắc văn, ánh mắt lạnh như băng, làm gì có chút dáng vẻ nào của nhân vật chính. Đặc biệt là sau khi hạ sát thành chủ Thạch Phong Hùng, khóe miệng hắn nhếch lên một nụ cười tà mị. Đây đâu phải là biểu cảm mà một nhân vật chính nên có. Rõ ràng là thần thái kinh điển của một tên trùm phản diện, với tổng số thu hoạch được lên tới 9.816 viên huyết lạc tinh kim, gần như là một viên đổi một mạng người, cũng khó trách khán giả gọi hắn là phản diện. Quan trọng nhất, hắn còn chuyên chơi trò đánh lén, khi đối phó với giới chủ tư không, chính diện đánh không lại thì chơi trò tập kích sau lưng, khi lấy mạng sứ giả của Bất Hủ Thần Điện, hắn càng chuyên lựa những kẻ đi một mình để ra tay. Cho dù đối thủ có cầu xin tha mạng, hắn cũng nhất quyết không tha, ngay cả lão tổ của nhà Thần Vân cũng bị hắn nhân lúc hỗn loạn mà miểu sát trong chớp mắt. Hắn đã hoàn toàn vứt bỏ hình tượng quang minh lỗi lạc của một nhân vật chính. Thêm vào đó, phân thân ma sát tộc của hắn đi khắp nơi sát nhân lút đồ, đúng chuẩn hình ảnh ác bá về làng. Chuyện lấy đồng minh ra làm mồi nhử càng khiến người ta phải thốt lên, còn phản diện hơn cả phản diện. Và hành động thực sự đóng đinh cho danh xưng phản diện này chính là khi hắn tàn sát tổ chức Hỏa Phượng. Khi ấy, La Phong trực tiếp sử dụng tuyệt kỹ Tê Thiên Nhất Trảo của Kim Giác Cự Thú, cảnh tượng tinh huyết ngập trời đến mức chính hắn cũng phải tự nhận, còn giống Huyết Thí Vương hơn cả Huyết Thí Vương. Gần đây nhất là tại Đại Lục Diện Kích, trong 3 năm với 15 trận đại chiến, hắn một mình đấu với 32 bất hủ phong hầu dị tộc, một đao chém bay đầu hàng chục bất hủ quân chủ dị tộc, tạo nên uy danh hiển hách của Đao Hà Vương. Mấu chốt là hắn còn không hề võ đức, rõ ràng thực lực đã sánh ngang bất hủ, nhưng lại cứ thích núp lùm giả vờ yếu đuối, chờ cho đám dị tộc tự mình dâng tới cửa mới ra tay. Không chỉ vậy, hắn còn lén lút bôi độc dịch phí ma lên vũ khí, chỉ sợ một đao chém không đủ khiến đối phương mất mạng ngay tức khắc, đánh không lại thì chơi trò âm hiểm, đó đã là chiêu bài quen thuộc của hắn. Bạn nói xem, La Phong như vậy không phải là phản diện mạnh nhất hoạt hình Trung Quốc thì là gì? Đương nhiên, những điều đó mới chỉ là những gì chúng ta biết. Ở giai đoạn sau, độ bá đạo và sắp phạt của La Phong còn được nâng lên một tầm cao mới, điển hình phải kể đến pha hành động của La Phong tại Tinh Tú Nguyên Thủy. Một đao chém 6.000 vũ trụ tôn giả, càng được xem là đỉnh cao của phong cách phản diện khuynh thành trong hoạt hình Trung Quốc. Người khác khi đối mặt với 3 tộc lớn vây công thì ôm đầu chạy thục mạng tìm đường sống. Còn hắn thì ngược lại, trực tiếp xem 6.000 tôn giả này như một gói kinh nghiệm khổng lồ. Hắn giơ tay lên chính là một chiêu thức quét sạch trên phạm vi lớn cấp vũ trụ. Rất nhiều hỗn độn thành chủ sau này đều phải nói một câu, tên đệ tử này còn điên hơn cả ta. Hắn đã lén lút biến một cuộc phản vây thành một cuộc tàn sát đơn phương. Tuyệt hơn nữa là lời review sau trận chiến của La Phong. Sau khi xong việc, gặp lại hỗn độn thành chủ, hắn vậy mà lại nói là lúc đó ta đã tính toán sai lầm. Đáng lẽ nên dây dưa thêm một lúc để dụ nốt 2.000 tôn giả còn lại vào. Hóa ra, 6.000 mạng người này trong mắt hắn còn không quan trọng bằng việc tối ưu hóa phạm vi của chiêu thức. Sau đó, hắn còn phủi tay để phân thân Đao Hà Vương ở lại chịu trận, còn bản thể thì trực tiếp chuẩn mất. Sau khi đã chơi đùa chám với đám tôn giả ở vũ trụ Nguyên Thủy, La Phong trực tiếp mở lò mổ của mình đến tận giới hải trong vũ trụ hải. Nơi đây là sao huyệt của hàng tỷ giới thú. Tùy tiện lôi một con ra cũng đủ khiến vũ trụ chi chủ phải đau đầu. Kết quả, La Phong phát tinh thần tháp đơn đao độc mã tiến vào, ngang nhiên như một tên vũ trụ ác bá xông vào hang ổ. Hàng triệu giới thú gào thét vây quanh tinh thần tháp, định dùng chiến thuật biển người để bào mòn hắn. Nào ngờ lại đâm thẳng vào cái bẫy sát thương diện rộng của La Phong. Chỉ thấy hắn tế ra hỗn độn chân giải phiên bản hoàn chỉnh, giải phóng toàn bộ năng lượng tích lũy cả vạn kỷ nguyên trong một lần duy nhất, chiêu đại vũ trụ hải một màn pháo hoa vũ trụ. Sau đó, kiểm kê chiến tích, 8,3 triệu giới thú binh lính bỏ mạng, ngay cả một mảnh thi thể hoàn chỉnh cũng không tìm thấy. 90 vạn con sống sót, sợ đến mức phải bỏ chạy thâu đêm. Đây đâu phải là chiến đấu, đây rõ ràng là một cuộc đại thanh trừng cấp độ diệt chủng. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, tất cả những hành vi phản diện này của La Phong đều là do bị ép mà ra. Ai có thể ngờ được, chàng trai ban đầu chỉ có một ước mơ giản dị là đổi cho ba mẹ một căn nhà mới, giờ đây lại trở thành một đao phủ thực thi sự tàn sát. Tuy nhiên, nếu nhìn từ góc độ vĩ mô, đây chẳng qua cũng chỉ là quy luật sinh tồn của kẻ mạnh mà thôi. Còn nếu nhìn từ góc độ cá nhân, tất cả những gì La Phong làm đều là muốn có thực lực mạnh hơn để bảo vệ địa cầu. Tâm nguyện ban đầu của hắn chưa bao giờ thay đổi, chỉ là muốn cho gia đình và bạn bè một cuộc sống tốt đẹp hơn. Còn các bạn nghĩ sao về điều này? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!